Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 11 tháng 8 của FPNC với những tin tức nổi bật sau. Đài Loan tập trận lớn nhất năm, quyết tâm chống trả lại ngay cả khi Trung Quốc tấn công làm tê liệt các sân bay, nhưng cần phải ứng phó như thế nào? Trong khi đó, quan chức Mỹ kêu gọi tăng cường răn đe Trung Quốc ở eo biển. Trên mặt trận ngoại giao, Bắc Kinh nổi cơn thịnh nộ vì Litva ủng hộ Đài Loan. Một diễn biến căng thẳng khác ở Đông Bắc Á, Triều Tiên lập tức bỏ mặt đường dây nóng ngay sau khi Mỹ Hàn tập trận. Chiến sự vùng Trung Á cũng sụp sôi khốc liệt, Taliban đã kiểm soát tới 65% lãnh thổ Afghanistan, Liên Hiệp Quốc phát cảnh báo khẩn cấp. Ngay sau đó, Nga phô diễn hàng loạt vũ khí mới tiến hành tập trận sát sườn Afghanistan. Chính trường Mỹ đón nhận sự kiện chấn động với những sắc thái cảm xúc khác nhau. Thống đốc New York tuyên bố từ chức sau vụ bê bối rúng động. Ông Biden giành chiến thắng vang dội khi Thượng viện đã thông qua gói ngân sách 1.000 tỷ đô la. Những diễn biến mới nhất ngày 11 tháng 8 sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Đài Loan sắp bắt đầu cuộc tập trận bắn đạn thật quy mô lớn nhất năm vào giữa tháng 9 sắp tới, nhằm kiểm tra khả năng chiến đấu, cũng như thử nghiệm nhiều chiến lược quốc phòng chuẩn bị sẵn sàng cho kịch bản Trung Quốc phát động tấn công. Cơ quan Quốc phòng Đài Loan vừa thông báo như trên hôm qua ngày 10 tháng 8. Trong bối cảnh Trung Quốc và Mỹ cũng tập trận quy mô cực lớn trên Biển Đông, có thể dẫn đến căng thẳng leo thang. Dù sao đi nữa, Đài Loan vẫn quyết tâm thực hiện cuộc tập trận thường niên mang tên Hán Quang, huy động tất cả các nhánh quân tham gia, thậm chí bao gồm cả lực lượng dự bị. Cuộc tập trận bắt đầu từ ngày 13 tháng 9 và kéo dài 5 ngày, diễn ra đồng thời trên bộ, trên không và trên biển. Thiếu tướng Linh Quynh Hùng, sĩ quan cấp cao của Cơ quan Quốc phòng Đài Loan, tiết lộ một thông tin đáng chú ý. Đó là việc thử nghiệm cất cánh và hạ cánh các tiêm kích tấn công trên đường băng giả chiến Giai Đông sẽ diễn ra theo kế hoạch. Theo đó, các máy bay quân sự sẽ lần đầu tiên thực hiện cất cánh và hạ cánh trên đường cao tốc liên tỉnh số 1 ở Giai Đông, huyện Bình Đông phía nam Đài Loan. Hoạt động này mô phỏng kịch bản xung đột bùng nổ ở eo biển. Quân đội Trung Quốc POA dùng hỏa lực vô hiệu hóa mọi sân bay quân sự và dân sự của Đài Loan. Lúc đó, hòn đảo sẽ lập tức chuyển đổi 5 tuyến đường cao tốc thành bãi đáp tiêm kích tạm thời, quyết tâm chống trả đến cùng và đẩy lùi đối phương. Trong cuộc diễn tập Hán Quang sắp tới, Đài Loan nhất định phải đảm bảo được tính cơ động khẩn cấp của việc triển khai sử dụng 5 đường băng giả chiến nói trên. Đài Loan kể từ năm 1984 đã diễn tập thường niên bắn đạn thật, mô phỏng các tình huống mà POA có thể tấn công đổ bộ nhằm sáp nhập hòn đảo. Cuộc tập trận Hán Quang của Đài Loan chắc chắn vấp phải sự phản đối gay gắt của Bắc Kinh, nhưng hòn đảo vẫn có sự hậu thuẫn vững chắc của Mỹ. Mới đây, ông James Moriarty, Chủ tịch Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan, trên thực tế là cơ quan có vai trò như đại sứ quán của Mỹ, đã kêu gọi Washington cần phải tăng cường khả năng răn đe chiến lược bằng nhiều phương tiện và các cách thức khác nhau. Cụ thể, trong bài phát biểu hôm thứ Hai, ông Moriarty nhận định, Trung Quốc đang có những thay đổi bước ngoặt về hệ thống chính trị trong những năm gần đây. Đó là một nhân tố nguy hiểm hàng đầu đối với an ninh eo biển, nhưng ít ai đề cập tới. Bắc Kinh ngày càng tự tin và hành động quyết liệt hơn dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Tập Cận Bình, do đó đã dẫn đến các mối nguy cơ tăng cao chưa từng thấy đối với Đài Loan. Ông Moriarty bày tỏ, việc duy trì năng lực răn đe Trung Quốc ở eo biển sẽ là một nhiệm vụ chính yếu của Mỹ trong thời gian tới. Thế nhưng nhiệm vụ này có thành công hay không sẽ phụ thuộc vào nhiều yếu tố, bao gồm việc Washington nỗ lực nâng cao tầm ảnh hưởng ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Hoa Kỳ nhất định phải tăng cường hợp tác quân sự, thắt chặt mối quan hệ với các đồng minh và đối tác ở khu vực địa chiến lược quan trọng này. Ngoài ra, Chủ tịch Viện Hoa Kỳ nói thêm, một mặt Washington phải tăng cường răn đe Bắc Kinh, kiềm chế các động thái bành trướng quân sự. Mặt khác vẫn phải tránh đẩy Bắc Kinh đến chân tường, nếu không thì họ sẽ phản kháng dữ dội. Và lúc đó không chỉ có Đài Bắc hay Washington mà cả khu vực và thế giới đều phải lãnh hậu quả. Không chỉ răn đe về quân sự, Trung Quốc gần đây còn nổi cơn thịnh nộ về vấn đề Đài Loan trên mặt trận ngoại giao. Chẳng hạn như vào hôm qua ngày 10 tháng 8, Trung Quốc yêu cầu Litva triệu hồi đại sứ ở Bắc Kinh về nước ngay lập tức, đồng thời cũng rút đại sứ Trung Quốc khỏi thủ đô Litva. Hành động cứng rắn này là nhằm phản ứng việc chính phủ Litva hồi tháng trước đã thiết lập một cơ quan đại diện của Đài Loan ở thủ đô, được đề tên rõ ràng là Đài Loan chứ không phải Đài Bắc. Bắc Kinh cho rằng động thái này là sự xúc phạm. Bộ Ngoại giao Trung Quốc có văn bản cho biết, quyết định của Litva đã xâm phạm đến chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc, vi phạm một cách trơ trẽn những nguyên tắc nền tảng của mối quan hệ song phương. Trung Quốc hôm 10 tháng 8 kêu gọi Litva ngay lập tức sửa chữa những sai lầm và đừng tiếp tục lạc lối. Đáp lại, Bộ Ngoại giao Litva bày tỏ thật đáng tiếc đối với động thái mới của Trung Quốc. Cơ quan này cho biết thêm, dù tôn trọng nguyên tắc một Trung Quốc, chúng tôi vẫn quyết tâm phát triển mối quan hệ với Đài Loan. Dĩ nhiên, hòn đảo tự trị hoan nghênh những hành động của Litva. Phát ngôn viên Cơ quan Ngoại giao Đài Loan bà Âu Giang An cho biết,
Litva là một đối tác tốt đẹp, cùng chung chí hướng và dựa trên những giá trị chung về dân chủ tự do, hai bên sẽ tiếp tục tăng cường trao đổi trên mọi lĩnh vực. Việc Litva cho phép mở văn phòng đại diện Đài Loan là dấu hiệu mới nhất của xu hướng. Một quốc gia vùng Baltic và Trung Âu đang tìm kiếm mối quan hệ chặt chẽ hơn với Đài Loan, bất chấp cơn tức giận sục sôi của Trung Quốc. Khu vực Đông Bắc Á không chỉ sục sôi với những động thái của Trung Quốc, mà những đốm lửa xung đột dường như cũng chực chờ bùng phát trên bán đảo Triều Tiên. Quan chức nước này đã không trả lời cuộc gọi thường nhật từ phía Hàn Quốc khi đường dây nóng rung lên vào trưa hôm qua ngày 10 tháng 8. Chỉ vài giờ trước đó, Triều Tiên thể hiện cơn tức giận đối với Mỹ và Hàn Quốc, nhất quyết tập trận chung thường niên, bất chấp mọi lời đe dọa và cảnh báo. Người em gái quyền lực của lãnh đạo Kim Jong-un, bà Kim Yo-jong cho rằng Hàn Quốc đã phản bội trắng trợn khi vừa mới nối lại đường dây nóng vào cuối tháng 7, nay đã vội vàng tập trận chung với Mỹ. Bà Kim cho rằng cuộc diễn tập là hành động tự hủy hoại Seoul và Washington, đe dọa đến sự an toàn của người dân Triều Tiên và gây thêm bất ổn trên bán đảo. Chắc chắn những hành động này sẽ phải trả giá thích đáng. Bà Kim nhấn mạnh, cuộc tập trận này là một ví dụ sống động, bộc lộ chính sách hung hăng của Mỹ đối với chúng ta, không bóp nghẹt Triều Tiên bằng vũ lực. Theo Reuters, Mỹ-Hàn sẽ bắt đầu diễn tập mô phỏng trên máy tính vào tuần tới, nhưng các bài huấn luyện đã bắt đầu từ ngày 10 tháng 8. Một quan chức Liên minh châu Âu hôm qua ngày 10 tháng 8 đưa ra một thông tin gây sốc rằng Taliban đã chiếm được tới 65% lãnh thổ Afghanistan. Ngay lập tức, Liên Hợp Quốc bày tỏ lo ngại nhóm chiến binh đang phạm vào tội ác chống lại loài người với các hành động bạo lực đối với dân thường. Cơ quan này cho biết riêng ngày 9 tháng 7, tại 4 thành phố của Afghanistan đã có ít nhất là 183 dân thường thiệt mạng và khoảng 1.200 người khác bị thương. Trước tình hình chiến sự ác liệt, Tổng thống Ashraf Ghani tiếp tục kêu gọi các cường quốc khu vực hãy giúp đỡ chính phủ của ông dập tắt sự trỗi dậy của Taliban. Song song đó, nguồn tin từ Taliban và chính phủ Afghanistan đều xác nhận lực lượng Hồi giáo đã kiểm soát được thủ phủ của 6 tỉnh trong những ngày gần đây, tốc độ nhanh chưa từng thấy. Hậu quả là người dân Afghanistan đang sống trong cảnh sợ hãi cùng cực, thiếu vắng các biện pháp bảo vệ, thành phố cũng hoang tàn với những đống đổ nát. Mỹ dự kiến sẽ hoàn tất rút quân vào cuối tháng này theo một thỏa thuận với Taliban. Đổi lại, nhóm phiến quân hứa sẽ không tấn công lực lượng nước ngoài khi họ rời đi, nhưng cũng không đồng ý đình chiến với quân đội chính phủ Afghanistan. Trước diễn biến ngày càng bất ổn ở Trung Á, Nga cùng với hai đồng minh là Tajikistan và Uzbekistan đã tập trận chung ở vùng giáp Afghanistan vào hôm 10 tháng 8. Binh sĩ các nước sử dụng nhiều vũ khí mới do Nga sản xuất, bao gồm súng cầm tay, súng phun lửa và bệ phóng tên lửa đất đối không. Khi Taliban đang trỗi dậy mạnh mẽ, Nga và hai nước Liên Xô cũ cũng nhanh chóng tiến hành hai cuộc tập trận liên tiếp vào tháng này nhằm siết chặt an ninh ở khu vực Trung Á mà Moscow xem là sân sau của mình. Cuộc tập trận mới nhất ngày 10 tháng 8 có sự tham gia của 2.500 binh sĩ, hàng trăm xe thiết giáp và 25 máy bay chiến đấu. Bộ Quốc phòng Nga ngày 10 tháng 8 cho biết đang tiến hành tập trận chung hoành tráng với Trung Quốc quy tụ hơn 10.000 binh sĩ. Trong video mới đây, quân đội Nga đã học cách sử dụng xe thiết giáp Trung Quốc ở thao trường Thanh Đồng Hạp thuộc khu tự trị dân tộc Hồi Ninh Hạ. Đây là một nội dung của cuộc diễn tập Sibiu năm 2021, trong đó quân đội Nga và Trung Quốc được huấn luyện cách sử dụng các loại vũ khí khác nhau, đồng thời tăng cường khả năng phối hợp tác chiến. Giữa lúc Bắc Kinh lẫn Moscow đều mâu thuẫn chất chồng với phương Tây. Cuộc tập trận kéo dài đến thứ Sáu tuần này, đánh dấu lần đầu tiên binh lính Nga sử dụng một số loại vũ khí của Trung Quốc. Phía Moscow cũng triển khai tiêm kích tấn công Su-30SM, đơn vị súng trường cơ giới và các hệ thống phòng không. Moscow và Bắc Kinh ngày càng thắt chặt quan hệ hợp tác trên nhiều lĩnh vực kể từ năm 2014, thời điểm mà quan hệ giữa Moscow và phương Tây rơi xuống mức chạm đáy khi Tổng thống Putin quyết định sáp nhập bán đảo Crimea. Mặt khác, hiện giờ Trung Quốc cũng là đối tác thương mại lớn nhất của Nga. Chuyển sang một tin tức làm rung chuyển chính trường nước Mỹ. Thống đốc New York Andrew Cuomo vừa tuyên bố từ chức hôm qua ngày 10 tháng 8, giữa lúc bị điều tra về hành vi quấy rối 11 người phụ nữ. Chính ông Joe Biden cũng kêu gọi quan chức này từ chức, đặt dấu chấm hết cho sự nghiệp chính trị của người từng được xem là ứng viên tiềm năng cho chiếc ghế tổng thống Mỹ. Ông Cuomo, chính trị gia kỳ cựu đảng Dân Chủ, đã giữ chức thống đốc kể từ năm 2011 tại bang đông dân thứ tư của Hoa Kỳ. Tuy nhiên, ông đã vướng vào bê bối chính trị không thể nào cứu vãn. Ngày 3 tháng 8, Văn phòng Tổng chưởng lý bang New York đã đưa ra kết quả điều tra độc lập dài 5 trang, kết luận ông Cuomo vi phạm luật pháp liên bang và tiểu bang. Báo cáo cho rằng, thống đốc đã sờ soạn, ôm hôn và đưa ra những bình luận khiếm nhã đối với phụ nữ, bao gồm các nhân viên chính phủ. Cựu thống đốc suốt nhiều tháng đã bác bỏ mọi cáo buộc. Ông Cuomo được xem là nhân vật quyền lực nổi tiếng nhất, đã rớt khỏi vũ đài chính trị trong nhiều năm qua, kể từ khi bùng phát phong trào Me Too trên mạng xã hội, kêu gọi chống lại những hành vi quấy rối mà phụ nữ phải chịu đựng ở chính trường, ở ngành công nghiệp giải trí, trong môi trường kinh doanh hay nơi làm việc nói chung.
Mặt khác, việc từ chức đã giúp ông Cuomo thoát khỏi nguy cơ bị phế truất nếu như cơ quan lập pháp tiểu bang tiến hành luận tội. Chính Tổng thống Mỹ Joe Biden, người bạn thăm giao với ông Cuomo, cũng nói thẳng với cánh phóng viên rằng tôi nghĩ ông ấy nên từ chức. Một sự kiện khác vô cùng quan trọng với nước Mỹ vào hôm 10 tháng 8 là các nghị sĩ lưỡng đảng ở Thượng viện đã thông qua gói đầu tư cơ sở hạ tầng trị giá khoảng 1.000 tỷ đô la. Dự luật nhận được 69 phiếu thuận và 30 phiếu chống. Đây được xem là một chiến thắng vang dội cho Tổng thống Joe Biden vì dự luật cơ sở hạ tầng là một trong những ưu tiên lập pháp hàng đầu của ông. Với ngân sách nghìn tỷ sẽ rót tiền để cải thiện sửa chữa hệ thống cầu đường, sân bay, đường ống và băng thông rộng của Hoa Kỳ. Đây cũng là khoản đầu tư lớn nhất nhiều thập kỷ của xứ sở cờ hoa về tái thiết cơ sở hạ tầng. Các cuộc khảo sát cho thấy, dự luật về cơ sở hạ tầng đã trở nên rất phổ biến đối với công chúng Mỹ sau nhiều tháng ròng rã Thượng viện tổ chức nhóm họp và đàm phán. Lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện, ông Chuck Schumer phát biểu, đó là một con đường dài và quanh co mà chúng ta đã theo đuổi và nay đã chạm tới vạch đích. Đã có nhiều ngã rẽ, nhiều rào cản, nhưng giờ đây, người Mỹ sắp được chứng kiến một gói ngân sách khổng lồ rót vào cơ sở hạ tầng lớn nhất trong hàng thập kỷ. Dù vậy, dự luật vẫn cần được thảo luận ở Hạ viện, đối mặt với tương lai không rõ ràng. Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi thề rằng, bà sẽ không xúc tiến dự luật cho đến khi Thượng viện thông qua cả phần tiếp theo trong 2 bước tái thiết cơ sở hạ tầng. Phần tiếp đến là gói ngân sách trị giá tới 3.500 tỷ đô la. Khoản tiền này có thể dùng để đầu tư vào hệ thống y tế, giáo dục, nỗ lực chống biến đổi khí hậu và những ưu tiên khác của chính quyền ông Biden. Cơn cháy rừng Dixie can quét thị trấn Greenville thuộc bang California từ tuần trước và hủy diệt mọi thứ trên đường đi. Thị trấn này từng được biết đến là nơi diễn ra phong trào đào vàng nổi tiếng nhất trong lịch sử, nay đã trở nên hoang tàn do vụ cháy rừng Dixie, trận hỏa hoạn tự nhiên lớn thứ 2 của bang California. Một cư dân tên Jack Romero cho biết anh đã mất hết mọi thứ, tất cả đều bị thiêu rụi. Nhiều lúc tôi ước gì mình có thể trở về nhà, nhưng lại nhớ mình chẳng còn nhà để về nữa. Cả thị trấn đã biến mất, không điện, không nước, không một thứ gì tồn tại. Hơn 202.000 hecta đất rừng đã bị hủy hoại trong vụ cháy rừng. Hơn 5.000 lính cứu hỏa vẫn nỗ lực dập lửa suốt gần 1 tháng qua. Tuy nhiên, đám cháy vẫn bùng lên vô cùng mạnh mẽ. Trong khi cư dân Greenville đang cố gắng cứu vớt những tài sản cuối cùng của mình, Hội Chữ thập đỏ Mỹ lại cảnh báo điều tồi tệ hơn vẫn còn ở phía trước. Cô Hilla, đại diện cơ quan này cho biết, tôi nhận ra những người đang di tản đến nơi cư trú đã từng phải di tản nhiều lần trong mấy năm gần đây. Cháy rừng có thể được dập tắt rồi lại bùng phát vào bất kỳ lúc nào. Có thể vì biến đổi khí hậu, năm nay cháy rừng ở California đã bắt đầu sớm hơn, lan rộng hơn và hậu quả cũng tàn khốc hơn. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FPNC. Xin chào và hẹn gặp lại!